Xin chào anh em nhé. Thì ở video trước mình đã test thử cái bộ cưa xích này, thì mình thấy con này nó lắp vào cái máy máy cắt sắt thì mình thấy nó cắt khá là ngon các bạn ạ. Nhưng được cái thì nó chảy điện hơi vướng víu một xíu. Thì như video trước mình đã nói, mình sẽ làm thử một chiếc máy từ động cơ 775 này nhé, thử xem như thế nào. Thì hôm nay mình có này một cái động cơ 775, mình sẽ dùng một cái thôi. Ở đây thì mình lấy ra hai cái thử tí nữa xem cái nào nó ngon hơn thì mình lấy cái đấy. Chỗ này là cái vòng bi dùng để nối cái trục này với cái đầu kẹp lưới cưa ấy. Giá đỡ motor 775 này, cáp đai và cái này. Nói chung là mình chế cái này để thử nghiệm thôi các bạn ạ. Nếu mà tính ra mà cái giá thành mà các bạn mua một cái bộ 775 này ấy, thì ngang với các bạn mua một cái máy mài mà máy cắt sắt thì 200-300 nghìn rồi. Motor này thì mình mua có 50.000 một chiếc thôi các bạn ạ. Mình mua cái này ở bên phạc Phong DIY ấy, thì link mua hàng mình để trong phần mô tả nhé. Cái bộ này cũng vậy này, trước mình mua của bác Phong DIY. Rồi nói chung là những cái link mua này mình để trong phần mô tả nhé. Anh em nào mà muốn chế cháo tham khảo thì có thể vào trong phần mô tả ấy. Mình nghĩ là cái bộ cưa xích này các bạn này, nếu mà cái bộ này các bạn mua về lắp máy mài máy cắt sắt ấy, cầm tay ấy, rồi là các bạn ráp vào sử dụng thôi. Mình thấy ráp vào dùng rất là ngon các bạn ạ. Còn mà chế cái này thì ở đây mình sẽ chế phiên bản thử nghiệm nhá, theo cái ý tưởng của hôm trước mình đã đề ra đấy. Rồi thì ok nhá. Thì hôm nay chỗ mình mưa khá là to nên là mình sẽ tua video các bạn xem nhá.